ơi, con ơi là con. Đúng là con vô phước vô phận mà. Con lấy phải con vợ nó sát chồng, bây giờ con chết yểu. Con mất rồi, mẹ lại mất con luôn con ơi. Mẹ à, hôm nay là tròn 100 ngày của chồng con. Mẹ nói như vậy hàng xóm người ta nghe vậy không có hay đâu mẹ. Con mặc kệ tôi phải gào thét, tôi phải thương xót con tôi. Chính vì con mà con tôi nó phải chết. Con là người đàn bà độc ác mà. Mẹ, chồng con mất là tại vì tai nạn, chứ con đâu có phải là giết chồng con đâu. Mẹ nói là con cắt chồng con chết. Chính cô khắc tội nó, cho nên nó mới chết. Cô còn nói gì nữa hả? Mẹ mất đi con trai của mẹ, nhưng mà con cũng mất đi chồng con. Con của con cũng mất đi cha vậy. Mẹ đau lòng, con cũng đau lòng. Tại sao mẹ phải nói ra những cái lời tổn thương con như vậy? Thôi, tôi biết hai người ai cũng đau lòng, nhưng hôm nay là ngày giỗ 100 ngày của thằng Quang. Mẹ con có gì từ từ hãy nói, có để hàng xóm người ta nhìn vô, ta cười cho chị. Có tiền bồi thường con tôi, tiền bảo hiểm của con tôi, cô giữ mấy trăm triệu mà cô cúng cho nó mấy cái món sơ sài như vậy đó hả? Mẹ, chồng con trước khi mất lúc nào cũng có tâm nguyện là cúng chay để thanh đạm, cho nên con mới nấu một cái món đạm bạc này, chứ đâu phải là con keo kiệt ích kỷ với ảnh đâu. Tôi nói một câu là cô cãi chém một câu. Dầu nó có dặn như thế nào thì cũng phải cúng thêm cho nó vài món chứ. Hay là cô lấy số tiền đó về cô cúng tế gia đình cô. Mẹ đừng có nói như vậy, tội nghiệp cho ba mẹ con lắm. Con không có làm như vậy. Đây nè, tiền bảo hiểm bồi thường cho ảnh, con vẫn giữ đây nè. Vậy cô đưa hết đây cho tôi. Sao lại đưa hết cho mẹ? Thì tiền này là tiền của con tôi là mẹ nó, tôi phải có quyền giữ nó. Với lại là nó phải có nghĩa vụ để trả hiếu cho tôi. Bây giờ nó chết rồi thì coi như cái số tiền này nó trả hiếu cho tôi chứ. Nhưng mà anh Quang còn có bé Sâm nữa. Bé Sâm còn nhỏ, con chưa có đi làm được. Anh Quang cũng phải có nghĩa vụ nuôi con của anh chứ mẹ. Tôi biết ngay mà. Cô muốn nuốt cái số tiền này. Tôi nói thật cho cô biết, đối với tôi cái số tiền này chẳng có thấm thía gì đâu, nhưng mà tôi phải lấy cho bằng được. Vì cái đồng tiền này là cái đồng tiền xương máu của con tôi. Cô đẻ ra nó mà cô khắc cái nó chết, bây giờ cô ăn nhàn cô hưởng cái số tiền này hả? Con tôi nè, tôi vừa mất con mà tôi mất luôn cả tài sản là sao hả? Thôi được rồi, chồng con mất sớm, chưa tròn đạo hiếu với mẹ được. Con gửi mẹ một nửa số tiền, xem như là ảnh báo hiếu cho mẹ nha. Tại sao mà cô gửi tôi một nửa hả? Thì tại vì bé Sâm còn nhỏ, con chưa có đi làm được. Nếu như mà mẹ lấy hết tiền này thì mẹ con không sống sao á mẹ? Chị ơi, Ngọc nó cư xử vậy là đúng đó chị. Giờ chị lấy hết thì lỡ con cái nó bệnh rồi nó tính làm sao chị? Rồi thằng Quang ở chính chuối chắc nó không có vui đâu chị ơi. Cô im ngay. Cô là người hàng xóm, cô không được xen vô cái chuyện gia đình của tôi. Đúng, tôi là người hàng xóm, nhưng mà hàng xóm là cái camera chạy bằng cơm. Những hành động và cử chỉ của chị làm, chị nói, mọi người đều biết hết. Rồi họ đi đồn thổi, rồi sau này ra đời chị sống làm sao hả chị? Bây giờ mày lôi luôn cả đồng bọn vô đây để ức hết tao phải không? Mẹ đâu phải đâu mẹ, con đâu có làm như vậy. Mẹ đừng có la làng nó sống như vậy nữa, hàng xóm nhìn vô kỳ lắm mẹ ơi. Mày đưa hết đi cho tao, rồi mày coi chừng đó. Mẹ ơi, mẹ đi đâu vậy mẹ? Mẹ ơi! Kệ bà đi, đừng có để bà ở lại đây nữa. Đám giỗ sẽ thành đám tang bây giờ. Ngọc ơi, Ngọc. Em ngủ à? Dạ mới ngủ. Bà Năm có mấy củ khoai mật nè, bà Năm đem qua cho con đó. Em Xanh với mẹ cảm ơn bà Năm nha. Thôi coi em ngủ rồi á, đưa cho bà Năm. Con chạy ù qua bà Tám dọn dẹp đi. Dạ. Có gì á nó thức dậy bà Năm coi cho. Dạ.
Dạ em chào chị ạ. Cô ngồi đi. Dạ chị có phải là hoàng hậu không ạ? Không, hoàng hậu là mẹ chồng của tôi. Có chuyện gì không cô? Dạ chúng tôi xin niêm phong nhà. Cái gì? Sao tự nhiên là niêm phong nhà? Căn nhà này bà hoàng hậu đã mang đi thế chấp với ngân hàng chúng tôi vì không trả đủ nổi số nợ. Nhưng mà đây là nhà của vợ chồng tôi mà. Làm sao mà mẹ chồng tôi có thể thế chấp được? Ngân hàng có nhầm lẫn gì không? Dạ không ạ. Chuyện này chị hỏi mẹ chị. Xin đừng làm khó chúng tôi khi chúng tôi đang thi hành nhiệm vụ ạ. Bà Năm giữ bé giùm con nha. Để con đi tìm mẹ con nói chuyện. Cô ngồi yên ở đây, không có niêm phong gì hết. Đợi tôi nói chuyện với mẹ tôi xong rồi tôi quay lại nói chuyện với cô nha. Cô ngồi đây không có niêm phong nhà cửa gì hết. Ngọc ơi, bình tĩnh nghe con. Mẹ, chuyện này là sao vậy mẹ? Tại sao mẹ lại bán nhà của vợ chồng con? Ủa cái chuyện rành rành như vậy mà mày không biết hả? Ê mày có biết đọc chữ không? Nhưng mà nhà đó là nhà của vợ chồng con. Sao mẹ có thể nói bán cho ai là bán được? Nhà đó của vợ chồng mày hả? Ai cho? Tao cho cái thằng con trai tao. Bây giờ con trai tao nó chết rồi, tao có quyền tao lấy, tao bán hay tao giữ hay tao làm gì đó là quyền của tao. Con có mang giấy ủy quyền qua nè. Nhưng mà trước khi chồng con chết, chồng con đã ủy quyền lại cho con rồi mà. Mẹ đâu thể nào muốn lấy đi là lấy được. Nè mày nói mắc cười quá à. Nó ủy quyền cho mày, nhưng mà tao có cho nó đâu. Ngay từ đầu có quyền sở hữu là của tao chứ không phải là của Quang. Mày hiểu không? Mẹ nói vậy là sao? Ủa là sao? Thì ngay từ đầu á, tao đã cấm nó không có được lấy mày vì là mày khắc nó. Nhưng mà nó một mực nó cái đòi lấy mày. Thì tao cho nó lấy mày đó. Nhưng mà cái miếng đất đó đó, tao đâu có ngu đâu mà tao sang tên cho nó quyền sở hữu. Vì tao biết cái chuyện này thể nào cũng xảy ra. Mẹ ơi, không biết là mẹ không có thương con dâu, nhưng mà mẹ phải nghĩ đến cháu của mẹ chứ. Ba của nó mất đi, để lại cho nó có một căn nhà đó thôi à. Bây giờ mẹ lấy đi rồi, mẹ bán đi mất rồi. Sau này con của anh Quang biết làm sao mẹ. Mày buông ra đi, nói nghe tội nghiệp quá. Tao giải thích cho mày biết nha. Con là máu, cháu là mũ, nó chỉ đứng hàng thứ hai thôi. Nhưng mà bây giờ cái thằng con trai út tao nó thiếu nợ ngân hàng thì tao phải gán cái căn nhà này cho ngân hàng. Chắc lẽ giờ tao nhìn tụi bay dương con mắt lên nhìn cái thằng con trai út của tao nó vô tù à. Nhưng mà lúc mà mẹ cho vợ chồng tụi con, nó chỉ là miếng đất trống thôi mà. Rồi bao nhiêu năm tụi con đi làm tích cóp mới xây lên được căn nhà. Bây giờ mẹ làm như vậy, chẳng lẽ công sức của vợ chồng con bao nhiêu năm bỏ đi đâu? Rồi con của con sau này biết ở đâu hả mẹ? Trời đất ơi, bây giờ mẹ ở đâu đó là quyền của mày. Bây giờ mẹ con mày đi đâu tao không có quan tâm. Bây giờ tao nói cho mày biết, từ ngày mà con tao nó chết rồi thì kể như tao và mày chấm dứt mọi quan hệ từ đó. Mày hiểu không? Sao mẹ nói như vậy được? Mẹ suy nghĩ lại đi mà mẹ ơi. Mày buông ra đi. Đi ra đây khuôn mắt nó đi. Con, biết con đi. Những cái hạng người vô lương tâm như vậy á, không có kiêng nể gì hết á. Còn chị nữa. Sao? Tôi nể chị á là mẹ của thằng Quang, là mẹ chồng của con Ngọc. Tôi kêu chị một tiếng bằng chị. Nhưng hành động vừa rồi của chị á, tôi không có trọng. Nè tôi nói cho bà biết nha, chuyện này là nhà của tôi. Bà xí vô tôi kiện bà đó. Kiện cái gì? Tôi đâu có sỉ nhục chị, tôi đâu có đánh đập chị chứ. Trên pháp lý chị đứng tên là đúng, nhưng mà nhà cửa, tài sản là của nó. Nè tôi nói cho bà nghe nha, cái miếng đất đó là tên của tôi đứng. Bà đừng có đem pháp luật ra để mà uy hiếp tôi. Đúng là tên chị đứng. Lúc chị cho nó miếng đất á, miếng đất trống. Giờ chị lấy luôn căn nhà của nó. Thì giờ chị muốn lấy, chị trả lại tiền xây nhà cho nó đi. Đúng rồi bà trả nó đi, vậy mới hợp lý chứ. À, thì ra ý là nói cái nhà mày xây rồi gì. Xây thì tao đập đi. Bộ tưởng đâu ăn tiền của bà già này dễ lắm hả? Chị đập đi. Nè, chị mà đập á là chị phá hoại tài sản của người khác đó. Ở tù không nhỏ đâu nghe chị. Bà bồi thường cho nó đi. Bà làm vậy cũng thất đức lắm á. Bà bồi thường nó đi nha. Cảm ơn cô Năm. Đây, cầm đồ cút đi. Lấy đi con. Những cái hạng người á mà vô nhân đạo như vậy á, trời trú đất vậy á, sống á, đạo đức á, thì trời sẽ phù hộ thôi con. Đi con.